chào các bé. Hôm nay đây chính là người khổng lồ xanh và ngã chột. Bị chột mắt gì này. Đây, dạo này nó bị chột mắt rồi còn đâu. Một mắt bị chột này. Đầu chọc. Đây chính là bạn của người khổng lồ xanh. Người khổng lồ xanh húc. Rất là to lớn và hùng dữ. Nó có thể chiếu đèn. Người khổng lồ xanh chiếu đèn đi. Chiu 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 chiu. Đấy, người khổng lồ xanh rất là cơ bắp. Wow. Đây là nắm đấm của người khổng lồ xanh, rất là hung dữ luôn. Nó mà đấm một phát thì có một bay luôn. Đấy. Còn đây chính là bạn của người khổng lồ xanh. Đấy, chính là một gã đầu chọc mắt chột, có quả áo tròn đen rất là đẳng cấp. Đấy. Wow. Đi giày đen bóng lộn. Wow. Bắt tay nhau cái nào, bắt tay. Xin chào người anh em. Rồi, chào anh em. Hôm nay chúng ta làm gì đây? Chúng ta sẽ khiêu chiến với thằng người sắt Iron Man. Thằng người sắt lần trước dám đánh ta, hôm nay Huynh phải cứu lại, đánh nhau cho ta. Được. Dám đánh người khổng lồ xanh em ta, để hôm nay ta sẽ triệt phá người sắt đầu, mau ra đây. Thằng nào gọi tao? Có ngay người sắt Iron Man. Wow, người sắt Iron Man. Wow. Wow. Chiu chiu. Chính là người sắt. Hai thằng này muốn gọi gì ta? Thằng này láo nhỉ. Người sắt thì mày dám láo bọn tao là thích khiêu chiến không? Lần trước mày dám đánh người khổng lồ xanh em ta, hôm nay tao sẽ đánh người. Thằng người khổng lồ xanh mày là mắt mũi. Để ta phải cho mày biết tay. Thằng đầu chọc này. Chiu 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 chiu. Wow. Rồi. Gã đầu chọc này đã đánh được người sắt. Ta vẫn không sao đâu. Không việc gì cả. Người sắt không việc gì. Người sắt cơ mà. Sắt thì làm sao mà có thể bị làm sao được. Ta phải đánh người. Thằng người khổng lồ xanh kìa. Thằng này láo nhỉ, dám đánh. Mày đánh to cầm súng nó bắn luôn. Thằng đầu chọc này có súng đấy nha bạn. Bắn. Chiu bòm. Ui, người sắt đã bị đánh rồi. Chúng ta phải gọi người đi cứu người sắt thôi. Và chính là siêu anh hùng. Một siêu anh hùng nữ trong Avenger. Wow. Nguyên một bộ đề đen luôn. Quá hợp với những thanh niên đầu chọc. Thằng đầu chọc này mày dám đánh người sắt là tao sẽ bắn mày. Thằng đầu chọc con này láo nhỉ. Bắn bỏ. Không biết gì cả. Hôn đâu. Đứng dậy ngay, đánh con này cho ta. Chiu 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 chiu. Chiếu đèn. Bắn. Chiu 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 chiu. Kinh quá nhỉ. Hôn đâu, đấm nó đi, hôn. Bang, một đấm vào mặt mày. Chiu. Người khổng lồ xanh quá khỏe. Hắn quá là to béo rồi. Không sao cả, chúng ta sẽ gọi người trợ giúp đánh thằng hôn này. Thằng nào đánh với tao? Có ta đây. Ta chính là cung thủ trong siêu anh hùng. Siêu anh hùng bắn cung. Wow. Đây có cái cung rất là xịn. Đấy, wow. Quá đẹp mắt đi. Bắn đi. Đánh nhau. Chiu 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 chiu. Không biết gì cả. Đây cũng có chiu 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 chiu. Wow, đây là chiếc cung. Chiếc cung của siêu anh hùng Avenger. Wow. Wow, nó chiếc cung vào tay nào được rồi. Đấy. Siêu anh hùng bắn cung. Đây chính là cái tặng
để cung, để mũi tên. Đấy, để mũi tên trong này, khi nào bắn thì để rút mũi tên ở đây ra và bắn. Đấy, bắn thằng người khổng lồ xanh, bắn chiu, bắn giữa mồm luôn. Đấy, bắn giữa mồm thằng người khổng lồ xanh, bắn. Ui giời, bị xuyên cung tên qua người luôn. Người khổng lồ xanh đã bị hy sinh, tốt lắm. Thằng người khổng lồ xanh. Cung thủ đã cứu được người sắt và miêu nữ. Wow, đây có phải là miêu nữ không nhỉ? Không biết nữa. Wow. Các người giỏi lắm. Hôm nay chúng ta đã bị thua trận, bây giờ chúng ta sẽ bảo vệ và lần sau chúng ta sẽ đánh các người. Các người cậy ở đông ức hiếp yếu à? Chả qua là các người có 3 người thôi. Bây giờ bọn ta sẽ về, lần sau bọn ta sẽ báo thù. Đây chính là tên đầu trọc. Về thôi, người khổng lồ xanh đâu, về thôi. Chiu, bọn ta sẽ chuồn này. Wow, chuồn là thượng sách để bọn nó đông, có bọn nó đánh chết cha. Wow, trái đội. Wow. Hôm nay chúng ta đã đánh được tên người khổng lồ xanh và gã đầu trọc. Đây chính là cung thủ và nữ siêu anh hùng. Đấy, có cái súng cầm tay rất là đẹp. Đây một khẩu súng. Đây, các bạn thấy không? Đây chính là khẩu súng. Đấy, hôm nay để cứu được người sắt. Đấy, cung thủ quá là giỏi luôn. Cung thủ siêu anh hùng đã giải cứu được người sắt. Wow. Đấy, một câu chuyện đánh nhau giữa người khổng lồ xanh và người sắt, cung thủ và nữ siêu anh hùng trong Avenger. Đấy, các bé muốn theo dõi nhiều video hay nữa hãy đón xem kênh của Ben TV nha. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bé. Wow, đấy, thằng người khổng lồ xanh đấy, ngã đầu chọc đã bị đánh tới đà luôn. Đấy, bây giờ xin chào và hẹn gặp lại các bé nha. Bye bye.